đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Gần đây, bộ phim truyền hình mới của Lý Dịch Phong, Ám dạ hành giả, Người đi trong đêm, với phong cách trang điểm bầm dập của Lý Dịch Phong đã được tìm kiếm sôi nổi trên Weibo. Cái gọi là trang điểm bầm dập là một khuôn mặt đầy vết thương và máu sau khi bị đánh. Trang điểm bầm dập thường xuất hiện trong các phim cổ trang, ví dụ Trần Tình Lệnh của Tiêu Chiến và Lưu Ly của Thành Nghị đều có thể xem là những anh chàng bầm dập đẹp trai. 10 mỹ nam cổ trang với khuôn mặt bầm dập sau đây: Đặng Luân, Nhậm Dơ Luân cũng đẹp trai không kém. Nào hãy cùng thế giới showbiz điểm qua 10 anh chàng cổ trang với lối trang điểm bầm dập mà vẫn đẹp trai ngút ngàn, gồm những ai nào? Vương Hữu Thạc có một bộ hình ảnh trang điểm điển trai uy dũng trong Như Ý Phương Phi. Bộ phim xoay quanh cô nhị tiểu thư của Phó Ra là Phó Dung, Cúc Tịnh Y. Sau một lần bất tỉnh, cô có được một năng lực vô cùng đặc biệt là mơ thấy tương lai. Trong giấc mơ, cô thấy mình trở thành một vương phi của Túc Vương Từ Tấn, Chương Chiết Hạng, mang lại cái chết đau thương cho mình và Túc Vương. Chính vì vậy, cô đã hết lần này đến lần khác trốn tránh vị phu quân tương lai này, nhưng cô không biết rằng chính Từ Tấn cũng có khả năng nhìn thấu tương lai. Tuy vậy, ngài không hề trốn tránh mà cố gắng để thay đổi số phận, liên tục bảo vệ cho Phó Dung, giúp cô cảm nhận được tình yêu chân thành của anh. Trong bộ phim, Ngô Bạch Khởi là con nhà giàu có của quan lại, bề ngoài là công tử bột nhưng lại nhiệt tình, tốt bụng, khinh thường sự tranh giành quyền lực và tiền bạc của cha mình. Sau khi dính vào tình yêu với nàng Phó Tuyên tài giỏi, anh đã nỗ lực vươn lên, trở thành một vị tướng quân ngoan dũng, chiến đấu với kẻ địch. Trong phim Vương Hữu Thạc cũng có rất nhiều cảnh đánh nhau và bị thương với những vết thương trên mặt, nhưng những cảnh quay này của anh ấy trong phim phải nói là đặc biệt đẹp trai. Ngô Bạch Khởi tuy chỉ là vai phụ trong Như Ý Phương Phi, nhưng chàng tướng quân luôn sánh vai bên cạnh mỹ nam Chương Chiết Hạng lại được các fan phim rất yêu thích, và trước đó Vương Hữu Thạc cũng được mọi người nhận xét là một mỹ nam cổ trang với vai diễn Vương Khoan trong phim Đại Tống Thiếu Niên Chí, gây được rất nhiều sự chú ý. Mới đây nhất, anh ấy vừa hoàn thành xong bộ phim Quân Cửu Linh do Bành Tiểu Nhiễm đóng vai chính. Từ Chính Khê gây được nhiều chú ý và xếp vào hàng ngũ mỹ nam cổ trang từ sau bộ phim Độc Cô Thiên Hạ. Anh ấy là người đàn ông sinh ra để dành cho những bộ trang phục cổ trang. Trong bộ phim Phượng Dịch, anh đóng vai tướng quân Ngụy Quảng, xông pha trận mạc giết địch với những vết thương trên mặt, trông rất đẹp trai. Phim Phượng Dịch nói về cô gái Diệp Ngưng Chi, Hà Hoàng Sang, theo đoàn tạp kỹ vào cung biểu diễn trong thọ yến của Hoàng Thái Hậu, không ngờ bị trưởng công chúa hãm hại, may mắn được đệ nhất mưu sĩ Ngụy Quảng, Từ Chính Khê, ra tay cứu giúp. Diệp Ngưng Chi từ đó lưu luyến không quên Ngụy đại nhân. Từ Chính Khê cũng có một bộ phim cổ trang, Yên Ngữ Phú, sẽ được phát sóng trong năm nay. Anh ấy đóng vai một tràng công tước lạnh lùng và phúc hắc lương dực, đây được xem là một vai diễn quyến rũ khác của anh. Gần đây, mọi người đều choáng váng trước màn thể hiện A Sử Na chuẩn của Ngô Lỗi trong Trường Ca Hành. Nhiều người đều nhận xét rằng lối trang điểm bầm dập của anh trong Đấu Phá Thương Khung cũng rất nam tính và điển trai. Đây là bộ phim cổ trang đầu tiên có sự tham gia của Ngô Lỗi, bị đánh giá là rất kém. Lúc đó Ngô Lỗi trông còn trẻ con, phong cách phục trang trong phim cũng bị cho là xấu. Nhưng về sau khi chuyển sang để tóc dài và đeo mặt nạ thì lại trông rất đẹp trai. Bộ phim Đấu Phá Thương Khung được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Thiên Tầm Thổ Đậu, là câu chuyện kể về thiếu niên Tiêu Viêm, Ngô Lỗi, sau khi phá vỡ kỷ lục tu luyện của gia tộc, gặp liên tiếp những cú sốc và sự đả kích, dưới sự tận tâm dẫn dắt của Dược Lão, cuối cùng liên thủ với nữ hiệp Huân Nhi, Lâm Duẩn, chiến thắng kẻ địch. Chu Nhất Long đã đóng nhiều vai chính bi thảm, bi kịch nhất có thể nói là vai Phó Hồng Tuyết trong Tân Biên Thành Lãng Tử. Cũng giống như nhân vật Tư Phượng trong Lưu Ly, nhân vật này của Chu Nhất Long cũng bị tra tấn từ đầu đến cuối phim. Trang điểm bầm dập có thể được xem là lối trang điểm hàng ngày trong phim của anh. Việc nôn ra máu là chuyện bình thường, khuôn mặt anh thậm chí còn đầy vết thương, nhưng nhìn anh vẫn siêu đẹp trai và trông càng tuyệt hơn với vẻ hào hiệp độc đoán. Phim Tân Biên Thành Lãng Tử nói về năm đó, thần đao môn môn chủ Bạch Thiên Vũ ở biên thành Hoa Mai Am bị người ta mai phục hại chết, trở thành một kỳ án trong võ lâm. 20 năm sau, Phó Hồng Tuyết, Chu Nhất Long, vì điều tra cái chết của phụ thân, từ Tây Vực trở về Trung Nguyên. Cùng lúc đó, Diệp Khai, con của Bạch Thiên Vũ và Hoa Bạch Phượng, cũng tới biên thành. Hai người trải qua khúc chiết, cuối cùng điều tra ra người đứng sau là Mã Không Quần, huynh đệ kết nghĩa của Bạch Thiên Vũ. Con gái Mã Không Quần, Mã Phương Linh, Chương Hinh Dư, là đệ nhất mỹ nữ trong võ lâm, tính cách vui vẻ. Diệp Khai yêu Mã Phương Linh, nhưng Mã Phương Linh lại một lòng hướng về Phó Hồng Tuyết. Phó Hồng Tuyết được xem là một anh hùng đẹp trai và bi thảm kinh điển. Trong toàn bộ phim, Phó Hồng Tuyết bị ghế đập vào người, bị đóng đinh vào vai, bị đánh thuốc mê, bị lừa dối, bị đâm,
chân bị què, và anh ta luôn bị mọi người xem là kẻ thù, ác quỷ trong khi anh ta chỉ đang đi đòi lại công lý mà thôi. Diện mạo trang điểm bầm dập, khóe miệng dính máu, về cơ bản là kiểu trang điểm hàng ngày của Thành Nghị với vai Tư Phượng trong Lưu Ly. Gần như anh ấy bị tra tấn từ đầu đến cuối, nôn ra máu từ đầu đến cuối. Đó thực sự là một nam chính khốn khổ. Một số netizen còn tổng kết lại nhân vật Tư Phượng đã có 42 cảnh nôn ra máu trong 44 tập phim của Lưu Ly. Những vết thương trên mặt anh ấy có thể xem là chuyện bình thường. Nhiều cư dân mạng cười nói không biết đoàn phim đã chuẩn bị bao nhiêu gói máu. Thành Nghị không biết đã uống bao nhiêu là siro, nhưng phải nói rằng vẻ ngoài tuấn tú và bi thương như vậy thực sự rất thu hút. Đây là một nam nhân thực thụ. Lưu Ly là bộ phim cải biên từ bộ tiểu thuyết nổi danh của Thập Tứ Lan. Phim xoay quanh thiếu nữ tên Trữ Toàn Cơ, Viên Băng Nghiên, trời sinh vốn thiệt thòi hơn người khác. Cô nàng bị khiếm khuyết lục thức, đồng nghĩa với việc sáu giác quan nghe, nhìn, nói, ngửi hay cảm nhận đều không trọn vẹn. Nàng và Vũ Tư Phượng, Thành Nghị, đệ tử Ly Trạch Cung cùng một nhóm huynh đệ sát cánh, gắn bó bên nhau vào sinh ra tử. Mối tình của nàng và Vũ Tư Phượng bị đè nặng bởi những âm mưu từ kiếp trước, nhưng họ vẫn kiên định nắm tay nhau, đối mặt với gió tanh mưa máu. Hương Mật tựa khói xương, nhuận ngọc với lối trang điểm đầy vết thương, cũng rất đẹp trai. Trong trận chiến của các vị thần tiên trong phim, Nhuận Ngọc và Húc Phượng đã có một trận đánh nhau sống chết, cả hai đều bị thương nặng, đồng loạt cùng nhau ra đòn chí mạng. Không ngờ Cẩm Mịch lại bất ngờ bay ra chặn ở giữa, chịu trận. Ban đầu cuộc chiến đấu là vì Cẩm Mịch, nhưng cuối cùng Cẩm Mịch lại là người hy sinh. Trang phục của La Vân Hy trong Hương Mật tựa khói xương, quá kinh điển, đậm chất thần tiên, mỗi lần bị đánh đến nôn ra máu trông lại càng đẹp trai hơn hẳn. Có thể nói La Vân Hy đã lấy đi nước mắt của bao khán giả với vai Nhuận Ngọc trong Hương Mật tựa khói xương. Dù anh đóng vai phản diện Nhuận Ngọc nhưng khiến khán giả thương cảm nhiều hơn là chán ghét. Hương Mật tựa khói xương kể về Cẩm Mịch vốn là con gái của Hoa Thần nhưng chịu phải kiếp nạn từ nhỏ. Cẩm Mịch, Dương Tử, bị Hoa Thần dùng thuốc tuyệt tình khiến cô trải qua quãng thời gian 4.000 năm trong sự cô đơn và ngưỡng tưởng không bao giờ có thể gặp được một thiên duyên tiền định của mình. Sau khi tu luyện trở thành tiên nữ, Cẩm Mịch vẫn là một tiên tử trong sáng, kiên chân với vẻ ngoài có mê lực thần kỳ khiến cả Dạ Thần Nhuận Ngọc và Hỏa Thần Húc Phượng, Đặng Luân đều say đắm. Đặng Luân cũng có rất nhiều kiểu trang điểm đầy vết thương trong Hương Mật tựa khói xương, giống như cuộc hành trình lịch kiếp của Húc Phượng ở nhân gian. Anh ấy đã trở thành tập vương của Hoài Ngô, anh dũng thiện chiến. Trong một trận chiến sinh tử với đầy các vết thương trên mặt, trông anh ấy thật yếu đuối, bất lực, đáng thương và cũng đầy đau đớn. Đến phân đoạn anh ấy trở thành ma tôn của ma giới và bắt đầu một trận chiến với Nhuận Ngọc. Húc Phượng mặc đồ đen với vết máu trên mặt, siêu đẹp trai. Có cảm giác như nhân vật này bị thương càng nặng thì lại càng đẹp trai. Cảnh này đúng là siêu kinh điển trong bộ phim. Hương Mật tựa khói xương là một dự án chuyển thể từ tác phẩm cùng tên của tác giả Điện Tuyến, lấy bối cảnh thần tiên, huyền huyễn, về đề tài thần tiên yêu ma. Dương Tử vào vai Cẩm Mịch, con gái của Hoa Thần Tử Phân, từ khi sinh ra đã bị cho uống vẫn đang đoạn tuyệt tình ái, vì Hoa Thần nghĩ không yêu sẽ mạnh mẽ. Hôm nọ Hỏa Thần Húc Phượng, Đặng Luân, Niết Bàn, vô tình rơi vào âm mưu của những kẻ muốn hạ bệ thiên hậu mà rơi xuống hoa giới. Mối quan hệ bắt đầu từ đây, hai người cùng viết nên chuyện tình vô cùng buồn thảm. Trang phục của Nhậm Gia Luân thật sự rất đẹp trai, trang điểm đầy vết thương trong Cẩm Y Chi Hạ cũng rất tốt. Lục Dịch là thống lĩnh Cẩm Y vệ, nghiêm nghị lạnh lùng, hành động táo tợn, khi tra khảo quản ngục thì ánh mắt hung ác và độc đoán, dáng vẻ chiến đấu cũng rất đẹp trai, trên mặt lại có thêm vết thương thì lại càng đẹp trai hơn. Phim Cẩm Y Chi Hạ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Lam Sắc Sư Phân. Bộ phim kể về lục phiến môn nữ bổ khoái viên Kim Hạ, Đàm Tùng Vận đóng, vì một vụ án mà gây thù kết oán với Cẩm Y vệ Lục Dịch, Nhậm Gia Luân đóng, có tính cách tàn nhẫn. Viên Kim Hạ và Lục Dịch vốn không cùng chí hướng, nhưng do việc điều tra vụ án nên phải liên thủ với nhau. Hai người từ chỗ như nước với lửa đã dần có cái nhìn khác về đối phương, và sau đó nảy sinh tình cảm. Vòng quay số phận từ đó bắt đầu xoay quanh nhau. Nhiều người cho rằng trong phim này nhìn Nhậm Gia Luân hấp dẫn hơn so với trong các bộ phim cổ trang khác. Rất nhiều người thích kỹ năng diễn bằng mắt của anh ấy trong phim này. Ánh mắt quyến rũ, năng nổ, dịu dàng và cưng chiều, với rất nhiều cấp bậc khác nhau. Thật mong chờ sự xuất hiện của anh trong Trường An Như Cố với vai diễn tướng quân, khoác trên mình bộ áo giáp nhìn rất dũng mãnh và đẹp trai. Và trong phim cũng có rất nhiều cảnh chiến đấu của nhân vật này cũng như sẽ có rất nhiều vết thương trên mặt.
trang điểm đầy vết thương của nhân vật Ôn Khách Hành trong Sơn Hà Lệnh cũng rất đẹp trai. Bạn có cảnh anh ấy và Diệp Bạch Y đấu với nhau không? Diệp Bạch Y phát hiện ra rằng Ôn Khách Hành là quỷ cốc chủ của quỷ cốc nên muốn giết anh ta. Mặc dù Ôn Khách Hành rất mạnh, võ công rất giỏi, nhưng anh ta vẫn không thể đánh bại được vị sư phụ vô song. Anh ta đã bị đánh ngay sau đó, với khuôn mặt đầy vết thương và ánh mắt đầy vẻ không cam. May mà Chu Tử Thư chạy ra ngăn cản, cảnh tượng này thật là cảm động. Trong phân cảnh cuối phim, Ôn Khách Hành vì để trả thù cho Cố Tương đã đánh nhau với Mạc Hoài Dương. Anh ấy mặc một bộ đồ màu đỏ với những vết sẹo trên mặt, giống như một ác quỷ bước ra từ địa ngục, thật là đẹp trai. Sơn Hà Lệnh kể về cuộc gặp gỡ của Chu Tử Thư, Chương Chiết Hạng, Thủ lĩnh Thiên Song và Ôn Khách Hành, Cung Tuấn, cốc chủ quỷ cốc cho đến khi trở thành chi kỷ của nhau. Chu Tử Thư đụng độ Ôn Khách Hành, một người luôn tỏ ra nghịch ngợm tinh quái với nụ cười danh mãnh nhưng thực chất ẩn chứa sức mạnh hơn người. Độc tôn cả vùng quỷ cốc ghê sợ nơi người ăn người, quỷ ăn quỷ vô cùng tàn ác. Cả Chu Tử Thư và Ôn Khách Hành đều muốn trở thành người phàm, sống một cuộc sống bình thường ở nhân gian. Vì vậy, họ quyết định cùng nhau sát cánh, trải qua muôn vàn khó khăn để tìm ra cách làm người theo ý muốn. Tiêu Chiến trong Trần Tình Lệnh có thể nói là vừa đẹp trai vừa khổ sở, liên tục bị bạo hành trong suốt nửa đầu bộ phim nên có rất nhiều vẻ điển trai trong lớp hóa trang bầm dập. Dù mặt mày bầm dập vẫn đẹp trai ngời ngời, hấp dẫn hơn và đầy nam tính. Và cảnh kinh điển nhất là sau khi Ngụy Vô Tiện trở nên hắc hóa, anh đã chiến đấu và ngã xuống vách núi Bất Dạ Thiên, với đôi mắt tuyệt vọng và vết máu trên mặt, quá đẹp trai. Cảnh rơi xuống vách núi vô cùng đẹp mắt, khiến nhiều fan của bộ phim cũng phải bật khóc theo. Đây chắc chắn là cảnh gây cảm động và đẹp nhất, cũng là cảnh gây sốc nhất trong cả bộ phim. Trần Tình Lệnh là bộ phim truyền hình Trung Quốc được dựa trên tiểu thuyết đam mỹ nổi tiếng Ma Đạo Tổ Sư của tác giả Mạc Hương Đồng Khứu với hai diễn viên chính là cặp đôi Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến. Trần Tình Lệnh có nội dung chính xoay quanh cuộc đời của vị Di Lăng lão tổ Ngụy Vô Tiện, Ngụy Anh, Tiêu Chiến, kẻ mang danh độc ác, vong ân bị chính người huynh đệ của mình dẫn quân tiêu diệt. Ngụy Vô Tiện vốn là người hành xử tùy tiện kể từ lúc sinh thời và chỉ tuân theo quy tắc, lẽ phải không ai khác là chính bản thân mình đặt ra. Thế nhưng, mặc dù người đời ngoài mặt thì liên tục chửi bới, nhiếc móc nhưng trong thâm tâm vẫn vô cùng sợ hãi vị lão tổ trẻ tuổi này, bởi hắn còn là một kỳ tài trong việc tu luyện tà thuật. Nhưng nào ngờ, Di Lăng lão tổ đội mồ sống dậy trong một thân xác hoàn toàn khác của Mạc Huyền Vũ sau 16 năm bị vây giết, với thân phận của một vị thiếu gia thất sủng của Mạc Gia Trang, và phải buộc tham gia vào trận chiếu trừ yêu, diệt ma của đàn con cháu thế gia tu tiên mặc dù không muốn. Trong cuộc hành trình đó, Ngụy Vô Tiện gặp lại bạn học cũ thời nhỏ với mình Lam Vong Cơ, Lam Trạm, Vương Nhất Bác, vị hàm quan quân được người người kính trọng. Vốn tưởng rằng như lần trước mình sẽ bị Lam Vong Cơ tiêu diệt một lần nữa nếu như phát hiện thân phận thật sự. Thế nhưng mọi chuyện chẳng ai ngờ khi Ngụy Vô Tiện không hề hay biết rằng Lam Vong Cơ đã cảm mến mình từ lâu, đồng thời vô cùng vui mừng khi biết Ngụy Vô Tiện còn sống. Từ đây nhiều bí mật trong quá khứ cũng liên tiếp phơi bày trong Trần Tình Lệnh.